With stores in America, Europe, and across Asia, Co-op is a pretty famous name in the grocery world. Today, we're in Da Nang, Vietnam. To explore the local Coop Mart store, we'll check out the atmosphere, browse the shelves, and take a closer look at the amazingly modern displays. Let's dive in. Tức là thứ sáu, thứ bảy, chủ nhật từ 1 đến 3 tháng 3, 2024. Đừng quên bằng ngày hóa đơn từ 300.000 đồng đến với dịch vụ siêu thị để được mua hàng siêu ưu đãi quý khách hàng nha. Siêu thị xin kính chúc quý khách hàng lựa chọn được thật nhiều sản phẩm chất lượng với giá tốt nhất. Siêu thị Coop Mart và đại siêu thị Coop xin chân thành đón chào quý khách hàng.
sốt. Bạn có thể loại bỏ dễ dàng bằng cách cho vào đó một vài viên đá. Đá sẽ giúp chất béo đông lại và bạn hãy dùng thìa để tách nó ra. Bên trên là người để bạn hãy bước và khi cuộc sự tự trợ, bạn tạo ra được những chia sẻ với khán giả. Họ sẽ kể bài này được cho một người đến đây là dòng một lần hát. Các bạn đã chú ý lắng nghe và xin hẹn gặp lại quý vị khán giả trong số phát thanh tiếp theo. Chúc mọi người có một buổi mua sắm thật thú vị. Chào mừng quý khách hàng đang đến tham quan mua sắm tại siêu thị Coopmart và tại siêu thị Coop Extra. Quý khách hàng ơi, quý khách hàng ơi, đến Coopmart và Coop Extra săn tiêu giá sốt từ 0 đồng cho sản phẩm thứ 2 từ 6 thương nào. Mua một lần xài mãi không hết mà giá lại vô cùng tiết kiệm luôn nha. Coopmart và Coop Extra sẽ điểm qua cho nhà mình các sản phẩm đang được áp dụng chương trình mua nhiều ưu đãi lớn diễn ra từ 29/2 đến 13/3/2024 và tất cả sẽ hết rất nhanh như sau. Mì trộn phô mai cay cấp độ không nabati thùng 30 gói 74-75g. Mì súp phô mai cay cấp độ không nabati thùng 30 gói 65-67g. Khách hàng được mua sản phẩm thứ 2 từ 6 với giá chỉ 0 đồng, sản phẩm thứ nhất thứ 3 thứ 5 giá 115.000 đồng. Rau kiện Philippines Wakame gói 20g. Khách hàng được mua sản phẩm thứ 2 từ 6 với giá chỉ 0 đồng, sản phẩm thứ nhất thứ 3 thứ 5 giá 21.000 đồng. Tương ớt nam viên cây 10 giá 155g. Khách hàng được mua sản phẩm thứ 2 từ 6 với giá chỉ 1.000 đồng, sản phẩm thứ nhất thứ 3 thứ 5 giá 11.200 đồng. Sốt spaghetti cà chua cà chua và ớt okogi gói 110g. Khách hàng được mua sản phẩm thứ 2 từ 6 với giá chỉ 4.500 đồng, sản phẩm thứ nhất thứ 3 thứ 5 giá 13.500 đồng. Kem bột Scotland Sola Vanilla gói 60g. Khách hàng được mua sản phẩm thứ 2 từ 6 với giá chỉ 2.500 đồng, sản phẩm thứ nhất thứ 3 thứ 5 giá 11.000 đồng. Salad canh xả gạo có hàm lên liệt hộp 6 gói 1g. Khách hàng được mua sản phẩm thứ 2 từ 6 với giá chỉ 8.500 đồng, sản phẩm thứ nhất thứ 3 thứ 5 giá 36.500 đồng. Sữa tươi vitamin trắng cây bóc với hộp 100g. Khách hàng được mua sản phẩm thứ 2 từ 6 với giá chỉ 17.000 đồng, sản phẩm thứ nhất thứ 3 thứ 5 giá 20.000 đồng. Sữa tươi kê XD và L cho bộ đa nước. Khách hàng được mua sản phẩm thứ 2 từ 6 với giá chỉ 1.000 đồng, sản phẩm thứ nhất thứ 3 thứ 5 giá 89.000 đồng. Nước cải sốt pha với 3,1kg. Khách hàng được mua sản phẩm thứ 2 từ 6 với giá chỉ 69.000 đồng, sản phẩm thứ nhất thứ 3 thứ 5 giá 139.000 đồng. Nước cải xả Maxten gửi rút để ấn ngọt vào, nước hoa huyền diệu với 3,6kg. Khách hàng được mua sản phẩm thứ 2 từ 6 với giá chỉ 109.000 đồng, sản phẩm thứ nhất thứ 3 thứ 5 giá 146.000 đồng. Tại cái mua sắm là cả nhà hàng Mỹ vì đã có lời mời của cô và cô Extra rồi ra các bạn ơi. Mua càng nhiều ưu đãi càng sâu nên cả nhà mình yên tâm đến siêu thị chốt đơn liền tay. Coopmart và Coop Extra xin trân trọng cảm ơn và hân hạnh được phục vụ quý khách.
chào mừng quý khách hàng đang đến tham quan mua sắm tại siêu thị Coopmart và đại siêu thị Coop Extra. Quý khách hàng ơi, hôm nay là ngày 3 tháng 3, một ngày đẹp với con số vô cùng đặc biệt phải không nào? Và trong một ngày đặc biệt như thế này, thì tại Coopmart và Coop Extra có gì đặc biệt không ta? Câu trả lời là có đã. Trong ngày 3 tháng 3 này, siêu thị sẽ dành tặng khả năng chương trình ngày đẹp ưu đãi nhân đôi. Từ đó ngày đẹp ưu đãi nhân đôi chính ngày và khách hàng được nhận các đôi điểm thưởng cho nên là tại Coopmart và Coop Extra. Điều kiện tham gia chương trình ngày đẹp ưu đãi nhân đôi thì vô cùng đơn giản. Các quý khách hàng thành viên có thể là bạn là Kim khi mua sắm trong khu vực tự chọn siêu thị có đến từ 300.000 đồng, cho đến từng chỉ thanh toán bằng kết nối thương mại và được các sản phẩm không thiết bị theo quy định sẽ được nhân viên xuất hiện. Sau đó là Coop Extra sẽ ví dụ cho cả nhà mình để hiểu là bình thường khi khách hàng mua sắm với trên 300.000 đồng sẽ tích được 30 điểm thưởng, nhưng trong ngày hôm nay, ngày 3 tháng 3, quý khách còn được tặng thêm 30 điểm nữa. Và lưu ý là mỗi mã thẻ khách hàng mà vàng và kim sẽ được nhận tối đa 100 điểm thưởng cho mỗi ngày. Việc xếp điểm thưởng sẽ căn cứ theo cấp độ đầu ngày của khách hàng. Cấp độ đầu ngày là cấp độ được xếp dựa trên điểm mua hàng tính đến cuối ngày hôm trước. Ngày hôm nay chính là cơ hội tuyệt vời để tích lũy thêm nhiều điểm thưởng vào tài khoản thẻ. Hãy đến mua sắm ngay kẻo lỡ yêu người quý khách hàng ơi. Siêu thị xin kính chúc quý vị một buổi tham quan mua sắm thật thú vị và thoải mái. Giá sốt một chút thì vui, giá sốt nhiều chút thì vui hơn nhiều lần phải không nào cả nhà mình ơi. Quý khách hàng thân yêu nhà của bạn, quý khách hàng nghe rõ đi nha. Từ 29 tháng 2 đến 13 tháng 3 năm 2020, tại Coopmart và Coop Extra, bạn được 100.000 đồng để giúp đỡ sinh hoạt và tài khoản sẽ hết tiền dụng, giá trị không lại. Toàn bộ thực phẩm Vico TVC, Không lấy chú cao.